Rồi. Đó, nó bọc đây. Chị ra ngoài. Chị sẽ chia ra ngoài cái một không? Em chưa, tí nữa to hết nó mỏng. Cho nhà bà cốt chọn. Mứt đó, xào, trứng, có cần nhiều càng tốt. Thế mà ra, anh nghĩ là nếu em tập ra một cái mỏng thì nó hơn. Mới mới mới